Xin chào các bạn đã đến với kênh Thủy Sinh Aqua Channel, kết nối đam mê thủy sinh. Đây là một video setup bể phong cách rừng. Kích thước bể là cubic 35 cm. Về nguyên mẫu thì bể này là layout bonsai của bạn Hà Đoàn tặng. Mình có cải biên và thêm thắt một chút, như là thêm mô hình chùa, tháp, thêm đá và cây phía sau hậu cảnh. Ý tưởng là tạo một phong cảnh chùa trong một khu rừng. Và sau đây, mời các bạn xem phần setup chi tiết của chiếc bể này nhé. Layout này sử dụng đá vỉa và rễ rừng. Mình sẽ gắn mô hình chùa vào layout. Nếu có anh em nào hỏi thì mô hình chùa này mình mua tại vựa bonsai Bùi Viết Lãm. Chúng ta sẽ dùng keo 502 và bột đá để gắn cố định mô hình chùa lên layout. Sau khi gắn xong, mình sẽ đưa layout vào lại bể để làm phần hậu cảnh. Phần hậu cảnh mình sẽ gắn trực tiếp những viên đá nhỏ vào phía sau bể để tạo độ sâu cho layout. Sử dụng keo nến để gắn cố định những viên đá. Cách này mình học của mấy anh em Tây Lông, nhưng thực sự là nó cũng chỉ là gá tạm thôi. Keo nến nhanh bám nhưng mà nó không chắc. Sau này chúng ta sẽ phải bắn thêm keo silicone để cố định lại cho chắc chắn, để có thể chơi được lâu dài. Sử dụng tán cây là lũa xương chùm. Mình cắt những đoạn nhỏ để làm tán cây ở phía sau.
Phần setup bè, lót bên dưới bằng nham thạch trắng, tiếp tới đến vi sinh và phủ bằng nền gạch xanh. Phần này mình xếp những viên đá xuôi dần xuống phía dưới để tạo độ cao thấp cho bố cục. Dùng lớp bông lọc bên dưới, đổ cát và nhỏ keo 502 để gắn cố định, tránh cho cát trôi xuống. Thêm đất nền bên cạnh bè để cắm cây. Mô hình tháp này mình mua trên Shopper với giá 80k. Lấy ý tưởng như những bức tranh thủy mạc, mình đã dùng mấy con chim cò nhựa này giá 10k gắn trên các cành cây ở phía sau. Phần vào cây, mình sử dụng rêu mili Taiwan làm tán. Rêu US Fit gắn bên dưới các tảng đá. Mỗi loại rêu đều có hình dáng khác nhau. US Fit mọc chùm xuống nhìn rất đẹp. Sử dụng nhiều loại rêu thì cũng thấy bố cục đỡ nhàm chán hơn. Phía dưới layout, mình sử dụng rêu Miliperia. Loại này rất đẹp, tán nhỏ và phát triển chậm.
đoạn gần cây miếu mình có sử dụng tảo cầu để tạo hình như kiểu là một thảm cỏ. Phía dưới góc bè cắm ngưu mau chiên và vảy ốc xanh bò. Phần tán bonsai, ý tưởng ban đầu của mình là gắn tân đế cho màu đỏ rực rỡ, nhưng mà sau khi vào cây thì mình lại thấy nó không được cân đối lắm, vì lá của tân đế quá to, không hợp lý khi lá còn to hơn cả thân cây. Vì thế mình đã dán tán lại bằng rêu mili Taiwan. Bẻ sau 1 tháng, phần rêu phát triển rất nhanh, nhưng nó cũng khá là tương đồng với phần rêu ở phía sau, cũng không tạo được cái ấn tượng đặc biệt gì cả. Mình quyết định bóc hết rêu trên tán bonsai để gắn bằng bú xép. Vì là bè nhỏ nên mình sử dụng bú xép mili. Dán bú xép trên tán cũng nhanh và khá là dễ dàng. Giờ nhìn cũng khá hơn rồi. Giữa phần bú xép và rêu thì nó đã tách được lớp phía trước và phía sau, nhìn có chiều sâu hơn. Những thiết bị phục vụ bè là rất quan trọng. Với kích thước như bè này thì mình sử dụng lọc mili mua của bạn Tô Ly Huy Nguyễn. Lọc nhỏ, thẩm mỹ mà cũng rất khỏe. Đèn của bè này là lốt LED Light mili của bạn Trần Duy Trí. Bản này có chỉnh áp, đánh màu đẹp và cũng rất ổn trong tầm giá. Bè sau 2 tháng, cơ bản phát triển cũng ổn định. Ở những bè nhỏ, chúng ta thường ngại nhất là phần tỉa cây. Như bè này mình sử dụng bú xép thì cũng không phải tỉa tót gì nhiều. Với những loại rêu như là Milipelia, US Fit, tốc độ mọc chậm nên là cũng nhàn hơn. Chỉ có phần rêu Mili Taiwan là phát triển nhanh nhất, nên mình cũng chỉ bố trí một chút ở phía sau hậu cảnh.
Về tổng quan bể này mình nhận thấy với bể cubic 35cm như này, bố cục dày, không thoáng mắt, sẽ hợp lý hơn khi bể có kích thước 644 thiên về chiều dài. Lúc đó thì sẽ có nhiều cái khoảng cách hơn giữa các mô hình chùa và tháp. Dù sao mình thấy layout này cũng không đến nỗi quá tệ. Việc set up bể, tạo bố cục theo trí tưởng tượng cũng khá là thú vị. Việc học hỏi kinh nghiệm của anh em và qua mỗi lần set up bể, chúng ta cũng sẽ rút ra được những cái kinh nghiệm cần thiết cho quá trình chơi thủy sinh của chính mình. Chúc các bạn xem video vui vẻ và set up được những bể đẹp.